Tại sao người có phúc thường gặp thử thách lớn? Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao những người tốt, những người mang trong mình trái tim rộng lớn, lại thường phải đối mặt với những thử thách khắc nghiệt nhất trong cuộc đời? Những con người luôn sẵn sàng cho đi, luôn yêu thương chân thành, lại dường như hay gặp phải những cơn gió lạnh của số phận. Có phải điều đó thật bất công? Bạn có tin rằng phúc lớn nhất đôi khi lại ẩn giấu trong khổ đau lớn nhất? Hay đó là một bài học sâu sắc mà cuộc đời muốn gửi đến chúng ta? Hãy ở lại đến cuối video, bởi câu chuyện ấy có thể khiến bạn rơi nước mắt và mỉm cười. Trong Phật Pháp, người có phúc không phải là người luôn gặp may mắn, không phải người có tất cả tiền bạc hay danh vọng. Người có phúc là người biết đứng dậy từ đau khổ, biết mỉm cười giữa giông bão và tìm thấy bình an ngay trong chính tâm hồn mình. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy, không ai thoát khỏi khổ đau, nhưng người trí biết vượt qua khổ đau để đạt an lạc. Có lẽ bạn từng nghĩ rằng phúc là những điều lớn lao, một công việc tốt, một gia đình hoàn hảo hay một cuộc sống không sóng gió. Nhưng đó là sai lầm mà rất nhiều người trong chúng ta mắc phải. Phúc thật sự không nằm ở những gì bên ngoài, mà là sức mạnh nội tâm, được rèn giũa qua những thử thách tưởng chừng như không thể vượt qua. Trong video này, tôi sẽ cùng bạn khám phá 8 bài học sâu sắc từ Phật Pháp, giúp bạn hiểu tại sao người có phúc lại thường đối mặt với khó khăn và làm thế nào để sống an nhiên, tự tại giữa dòng đời biến động. Chúng ta sẽ học cách buông bỏ, tha thứ, sống trọn vẹn trong hiện tại và tìm thấy niềm vui từ những điều giản dị nhất. Hãy bắt đầu hành trình này bằng câu chuyện về một người phụ nữ, người đã tìm thấy ánh sáng sau những ngày tăm tối nhất của cuộc đời. Câu chuyện của chị ấy sẽ cho chúng ta thấy rằng, đôi khi những thử thách lớn nhất chính là món quà để ta khám phá ý nghĩa thật sự của phúc. Hành trình của người có phúc. Bắt đầu từ đây, câu chuyện hành trình của một người có phúc. Hãy để tôi kể bạn nghe câu chuyện về chị Lan, một người phụ nữ bình dị ở một ngôi làng nhỏ tại Quảng Nam. Chị Lan từng có một cuộc sống mà ai cũng nghĩ là trọn vẹn. Một người chồng yêu thương, một đứa con nhỏ đáng yêu và một ngôi nhà nhỏ ấm cúng bên dòng sông Thu Bồn. Nhưng rồi, một ngày định mệnh ập đến. Chồng chị ra đi mãi mãi trong một tai nạn giao thông. Chỉ trong khoảnh khắc, thế giới của chị như sụp đổ. Những ngày tháng sau đó, chị Lan sống trong đau khổ và oán trách. Chị tự hỏi, tại sao cuộc đời lại bất công với mình? Mình đã làm gì sai để phải chịu đựng nỗi đau này? Chị ôm chặt những kỷ niệm về chồng, từ chiếc áo anh hay mặc, đến những lá thư anh viết. Nhưng càng ôm chặt, chị càng cảm thấy tâm hồn mình nặng nề. Có những đêm, chị không ngủ được. Chị chỉ ngồi lặng lẽ, khóc và nghĩ về những ngày đã qua. Cho đến một ngày, một người bạn đã đưa chị đến một khóa thiền tại chùa Phước Kiển. Nơi ấy, chị bắt đầu học về Phật Pháp. Tại đó, một vị thầy đã nói với chị một câu mà chị không bao giờ quên. Đau khổ không phải là để hủy hoại con, mà để giúp con tìm thấy sức mạnh trong tâm hồn mình. Từ hôm ấy, chị bắt đầu thực hành thiền, học cách nhìn nỗi đau như một cơn gió thoảng qua, không bám víu, không oán trách. Chị cũng tham gia giúp đỡ những đứa trẻ mồ côi trong chùa. Và chính trong những lần cho đi ấy, chị tìm thấy niềm vui mới. Chị Lan không trở thành người giàu có, cũng không có lại một cuộc sống hoàn hảo như trước. Nhưng chị đã trở thành một người có phúc. Phúc của chị không nằm ở tiền bạc hay may mắn, mà ở trái tim biết từ bi, biết buông bỏ những đau khổ để lan tỏa yêu thương. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, hạnh phúc đến từ việc cho đi, không phải nhận lại. Chị Lan đã sống đúng với lời dạy ấy, biến nỗi đau thành ánh sáng, không chỉ cho bản thân mà còn cho những người xung quanh. Câu chuyện của chị Lan mang đến cho chúng ta một bài học sâu sắc. Người có phúc không phải là người tránh được mọi đau khổ, mà là người biết biến đau khổ thành sức mạnh. Như ngọn lửa rèn nên thanh thép sắc bén. Chị Lan đã làm được điều đó, không phải vì chị đặc biệt, mà vì chị chọn cách đối diện với nỗi đau bằng lòng từ bi và sự buông bỏ. Vậy, làm thế nào để chúng ta, như chị Lan, có thể biến những thử thách trong đời thành cơ hội để trưởng thành? Hãy cùng tôi khám phá bài học đầu tiên. Buông bỏ để tìm tự do. Bài học 1. Buông bỏ để tìm tự do. Bạn có bao giờ cảm thấy tâm mình nặng trĩu vì những điều không thể thay đổi? Một lời nói tổn thương từ ai đó, một ký ức đau buồn hay một mong cầu chẳng thể thành hiện thực. Trong Phật Pháp, có một bài học quý giá giúp chúng ta nhẹ lòng. Buông bỏ để tìm tự do. Nhưng buông bỏ là gì? Và tại sao người có phúc lại cần học cách buông bỏ? Trong Phật giáo, buông bỏ, hay còn gọi là xả ly, không phải là từ bỏ ước mơ hay trốn tránh trách nhiệm. Buông bỏ
là ngừng bám víu vào những thứ không thuộc về mình. Oán hận, đau khổ hay những kỳ vọng làm ta mệt mỏi. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, người nào dứt bỏ tham ái, tâm họ sẽ tự tại như chim bay giữa bầu trời. Người có phúc là người biết thả xuống những gánh nặng trong tâm để lòng mình nhẹ nhàng như cơn gió thoảng qua. Hãy để tôi kể bạn nghe một câu chuyện. Anh Tuấn, một nhân viên văn phòng ở Sài Gòn. Anh từng là người rất tận tâm nhưng cũng dễ bị tổn thương. Một lần, trong buổi họp, anh bị sếp phê bình gay gắt trước mặt đồng nghiệp. Lời chỉ trích ấy ám ảnh anh. Mỗi đêm, anh mất ngủ, nghĩ mãi về những lời nói đó, cảm thấy oán giận và tự trách mình. Anh nghĩ, tại sao mình cố gắng thế mà vẫn bị đối xử như vậy? Tâm anh như bị trói chặt bởi sự tức giận và thất vọng. Rồi một ngày, anh được một người bạn mời đến chùa Vĩnh Nghiêm tham gia một buổi thiền. Tại đó, vị thầy hướng dẫn anh thực hành thiền quán vô thường. Thầy bảo, mọi thứ trong cuộc đời này đều như mây trôi, đến rồi đi. Lời nói của người khác cũng vậy, đừng để nó trói buộc tâm hồn con. Từ đó mỗi ngày anh dành 5 phút, ngồi yên, nhắm mắt và tưởng tượng những oán giận trong lòng như những chiếc lá nhẹ nhàng trôi đi trên dòng sông. Dần dần, anh nhận ra rằng việc giữ lấy oán hận chỉ làm chính anh khổ, chứ không thay đổi được gì. Khi buông bỏ, anh thấy lòng mình nhẹ nhàng. Công việc trở nên hiệu quả hơn, và anh thậm chí đã mỉm cười với sếp trong lần gặp tiếp theo. Câu chuyện của anh Tuấn cho chúng ta thấy một điều. Người có phúc không phải là người không gặp tổn thương, mà là người biết buông bỏ để tâm hồn được tự do. Buông bỏ không có nghĩa là quên đi tất cả, mà là không để những điều tiêu cực chi phối cuộc sống của mình. Bạn có thể thử ngay hôm nay với 2 bài tập đơn giản. Một là thiền quán vô thường. Dành 5 phút mỗi ngày, ngồi yên, hít thở sâu và hình dung những muộn phiền như mây trôi trên bầu trời, đến rồi đi. 2 là viết nhật ký buông bỏ. Ghi lại một điều khiến bạn nặng lòng, như một lời nói tổn thương hay một ký ức buồn, và viết, tôi chọn để điều này trôi qua, để tâm tôi được tự do. Sai lầm thường gặp là nhiều người nghĩ buông bỏ là yếu đuối, là đầu hàng trước khó khăn. Nhưng trong Phật Pháp, buông bỏ là sức mạnh, là cách để ta thoát khỏi xiềng xích của tham, sân, si. Bài học rút ra là, người có phúc là người biết thả xuống gánh nặng trong tâm để sống nhẹ nhàng và tự tại, như con chim tự do bay lượn giữa bầu trời. Buông bỏ là nghệ thuật của sự tự do. Nhưng buông bỏ chỉ là bước đầu tiên. Làm thế nào để chúng ta giữ được lòng từ bi khi đối mặt với những tổn thương sâu sắc? Hãy cùng khám phá bài học tiếp theo. Tha thứ là món quà cho chính mình. Bài học 2. Tha thứ là món quà cho chính mình. Bạn có bao giờ mang trong lòng một nỗi đau, không phải từ thể xác mà từ những lời nói hay hành động của người khác? Có những lúc ta giữ chặt oán giận, nghĩ rằng nếu tha thứ, ta sẽ thua, sẽ yếu đuối. Nhưng trong Phật Pháp, có một bài học quý giá. Tha thứ không phải là món quà cho người khác, mà là món quà cho chính mình. Người có phúc là người biết tha thứ, để tâm hồn được tự do và an lạc. Trong Phật giáo, tha thứ, hay còn gọi là tâm từ bi, là cách để ta tháo bỏ xiềng xích của oán hận, để lòng mình nhẹ nhàng như cánh hoa sen vươn lên từ bùn lầy. Đức Phật từng dạy trong một câu chuyện cổ, khi một người chửi mắng Ngài chỉ bình thản nói, nếu ta không nhận lời chửi mắng, nó sẽ trở về với ngươi. Tha thứ không có nghĩa là đồng ý với điều sai trái, mà là chọn không để nỗi đau ấy chi phối cuộc sống của mình. Người có phúc là người hiểu rằng, giữ oán hận chỉ làm chính mình khổ, như ôm một viên than nóng trong lòng bàn tay. Hãy để tôi kể bạn nghe một câu chuyện. Cô Mai, một giáo viên tiểu học ở Huế. Cô là người tận tâm, luôn yêu thương học trò như con. Nhưng một ngày, một học sinh hiểu lầm rằng cô thiên vị, rồi lan truyền những lời không hay về cô trong trường. Những lời nói ấy như mũi dao đâm vào lòng cô. Cô Mai tổn thương sâu sắc, đêm nào cũng trằn trọc, tự hỏi, tại sao mình đã cố gắng hết lòng mà vẫn bị đối xử như vậy? Oán giận khiến cô trở nên mệt mỏi và dần mất đi nụ cười từng có. Rồi một dịp lễ Vu Lan, cô đến chùa từ hiếu tham gia một buổi thiền từ bi. Vị thầy hướng dẫn cô thực hành thiền metta, dạy cô gửi lời chúc lành đến chính mình và cả những người từng làm cô tổn thương. Cô bắt đầu lặp lại trong tâm, cầu mong tôi được bình an, cầu mong em học trò ấy được bình an. Lúc đầu, cô thấy khó, nhưng rồi cô nhận ra, oán giận chỉ làm mình khổ, còn học trò kia có thể cũng đang chịu những tổn thương riêng. Cô viết một lá thư tha thứ, không gửi đi, mà chỉ để giải phóng chính lòng mình. Kết quả không chỉ là sự bình yên trong tâm hồn. Mối quan hệ giữa cô và học trò cũng được hàn gắn khi em ấy chủ động đến xin lỗi cô sau đó.
Câu chuyện của cô Mai dạy chúng ta một điều sâu sắc. Người có phúc là người biết tha thứ, vì họ hiểu rằng tha thứ là cách để chữa lành chính mình. Bạn cũng có thể bắt đầu với 2 bài tập rất đơn giản. Một là thiền từ bi. Mỗi ngày, dành 5 phút ngồi yên, nhắm mắt, hít thở sâu, lặp lại trong tâm: cầu mong tôi được bình an, cầu mong người kia được bình an. Hãy bắt đầu với chính bạn, rồi nghĩ đến người bạn muốn tha thứ. 2 là viết thư tha thứ. Viết cho người đã làm bạn tổn thương. Nói ra cảm xúc của bạn, rồi kết thúc bằng câu: tôi chọn tha thứ, để tâm mình được nhẹ nhàng. Bạn không cần gửi bức thư ấy, chỉ cần buông xuống gánh nặng trong lòng. Sai lầm mà nhiều người thường mắc phải là nghĩ rằng tha thứ là chấp nhận cái sai, là nhu nhược, là yếu đuối. Nhưng trong Phật Pháp, tha thứ là sức mạnh, là cách để ta lấy lại sự bình yên trong tâm hồn. Bài học rút ra là người có phúc là người biết tặng cho mình món quà của sự tha thứ, để sống nhẹ nhàng và an lạc như cánh hoa sen vươn lên từ bùn lầy mà vẫn tinh khôi. Tha thứ là món quà cho chính mình. Nhưng tha thứ giúp ta nhẹ lòng. Còn làm sao để chúng ta sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc, để không bỏ lỡ những điều quý giá trong cuộc đời? Hãy cùng khám phá bài học tiếp theo: sống trong hiện tại để tìm bình an. Bài học 3: sống trong hiện tại để tìm bình an. Bạn có bao giờ cảm thấy mình đang sống mà như không thực sự sống? Ta tiếc nuối quá khứ, lo lắng cho tương lai, mà quên mất rằng khoảnh khắc quý giá nhất chính là giây phút này, ngay tại đây. Trong Phật Pháp, có một bài học giúp ta tìm thấy sự bình an giữa dòng đời hối hả. Sống trong hiện tại. Người có phúc là người biết trân quý từng hơi thở, từng khoảnh khắc nhỏ nhoi, để tâm hồn luôn an lạc. Trong Phật giáo, sống trong hiện tại, hay còn gọi là chánh niệm, là trạng thái mà tâm mình nhận biết rõ ràng những gì đang xảy ra, không để nó bị kéo về quá khứ hay tương lai. Trong Kinh Tứ Niệm xứ, Đức Phật dạy: hãy an trú trong hiện tại, nhận biết thân, thọ, tâm, pháp. Điều đó có nghĩa là khi bạn uống trà, hãy thực sự cảm nhận hương trà. Khi bạn bước đi, hãy thực sự cảm nhận bước chân chạm đất. Người có phúc không phải là người có tất cả, mà là người biết sống trọn vẹn với những gì đang có, dù nhỏ bé đến đâu. Hãy để tôi kể bạn nghe một câu chuyện. Anh Hùng, một tài xế xe ôm ở Sài Gòn. Anh làm việc từ sáng sớm đến tối mịt, chạy xe khắp nơi để lo cho gia đình. Nhưng trong lòng lúc nào cũng nặng trĩu lo âu. Lo tiền nhà, lo con cái học hành, lo tương lai không biết sẽ ra sao. Anh nói rằng, tôi sống mà như chỉ để tồn tại, chẳng biết niềm vui là gì. Mỗi ngày cứ trôi qua như một cuộc chạy đua, nhưng càng chạy, anh càng cảm thấy kiệt sức. Một ngày nọ, một vị khách quen mời anh đến chùa Giác Ngộ dự một buổi thiền chánh niệm. Vị thầy ở đó hướng dẫn anh cách trở về với chính mình, bắt đầu bằng việc đơn giản nhất: chú ý đến hơi thở. Thầy nói, khi con lái xe, hãy cảm nhận từng vòng quay của bánh xe, từng cơn gió lướt qua mặt, đó chính là hiện tại. Từ hôm đó, anh bắt đầu thay đổi. Mỗi sáng, trước khi đi làm, anh dành 5 phút ngồi yên lặng, chỉ để thở. Khi chạy xe, anh chú ý đến nụ cười của khách, ánh nắng trên đường, âm thanh của cuộc sống xung quanh. Dần dần, anh thấy lòng mình nhẹ nhàng hơn, không còn bị cuốn đi bởi những âu lo thường trực. Anh nhận ra rằng, dù cuộc sống vẫn còn nhiều vất vả, mỗi ngày đều có những khoảnh khắc rất đáng trân quý. Câu chuyện của anh Hùng nhắc chúng ta rằng, người có phúc là người biết sống trọn vẹn trong hiện tại, vì đó là nơi duy nhất ta thật sự có mặt, thật sự sống. Bạn cũng có thể bắt đầu với 2 bài tập rất đơn giản. Một là thiền chánh niệm. Mỗi ngày, dành 5 phút chỉ để ngồi yên, tập trung vào hơi thở. Khi tâm trí lang thang, hãy nhẹ nhàng đưa nó quay về với nhịp thở vào, ra. 2 là ăn uống chánh niệm. Khi ăn cơm, đừng vội vàng. Hãy cảm nhận từng hạt cơm, từng cọng rau, như thể đây là lần đầu tiên bạn ăn món ấy. Khi ta trân quý từng giây phút, những điều nhỏ bé cũng trở nên quý giá. Sai lầm nhiều người mắc phải là nghĩ sống trong hiện tại nghĩa là sống buông xuôi, không cần mục tiêu, không cần phấn đấu. Nhưng trong Phật Pháp, sống chánh niệm nghĩa là biết rõ mình đang làm gì, đang nghĩ gì, để mỗi hành động đều ý nghĩa. Làm việc cũng chánh niệm, yêu thương cũng chánh niệm, và nghỉ ngơi cũng chánh niệm. Người có phúc là người biết an trú trong hiện tại để tìm thấy bình an ngay giữa dòng đời, như cánh chim bay lượn tự do giữa bầu trời trong xanh. Sống trong hiện tại là chìa khóa của bình an. Nhưng, sống trong hiện tại mới chỉ là một phần. Làm sao để nhận ra rằng hạnh phúc không cần tìm kiếm ở đâu xa, mà có thể bắt đầu ngay từ những điều nhỏ bé quanh ta? Hãy cùng khám phá bài học tiếp theo. Hạnh phúc nằm trong những điều nhỏ bé.
Bài học 4. Hạnh phúc nằm trong những điều nhỏ bé. Bạn có bao giờ nghĩ rằng hạnh phúc phải là những điều lớn lao, một căn nhà thật to, một công việc danh giá hay một chuyến du lịch xa hoa? Nhưng trong Phật Pháp, có một bài học giản dị mà sâu sắc. Hạnh phúc không nằm ở những điều vĩ đại, mà ở những điều nhỏ bé, rất gần quanh ta. Người có phúc là người biết trân quý một tách trà nóng buổi sáng, một nụ cười của người thân hay một buổi sáng yên bình giữa lòng thành phố đông đúc. Trong Phật giáo, hạnh phúc đến từ lòng biết đủ, còn gọi là tùy hỷ. Biết đủ không có nghĩa là từ bỏ tất cả ước mơ, mà là nhận ra ta đã có rất nhiều điều quý giá ngay trong hiện tại này. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, người sống với lòng biết đủ, dù nằm trên đất, vẫn thấy hạnh phúc. Người có phúc không phải là người có hết mọi thứ, mà là người biết mỉm cười với những gì mình đang có, dù chỉ là một bữa cơm đạm bạc hay một lời chào từ người hàng xóm. Hãy để tôi kể bạn nghe một câu chuyện. Bà Tư, một người bán vé số ở Hà Nội. Bà đã ngoài 60, sống một mình trong căn phòng trọ nhỏ. Mỗi ngày, bà đẩy chiếc xe nhỏ đi khắp phố, bán từng tờ vé số để sống qua ngày. Cuộc đời bà không dễ dàng, nhưng có một điều khiến ai gặp bà cũng nhớ. Đó là nụ cười luôn nở trên môi. Dù trời mưa phùn, dù đông giá, bà vẫn bắt đầu mỗi ngày bằng một ly trà đá bên vỉa hè, ngắm dòng người qua lại. Bà nói, tôi không có nhiều tiền, nhưng được nhìn phố phường, được nói chuyện với khách là tôi thấy vui rồi. Một lần, tôi gặp bà ở chợ Tết. Trời lạnh, bà ngồi uống trà, chia đôi chiếc bánh ngọt nhỏ cho một đứa trẻ bán báo đi ngang. Ánh mắt bà chan chứa yêu thương. Bà kể rằng, trong những ngày khó khăn nhất, bà học được cách cảm ơn những điều nhỏ bé như một ngày nắng ấm, một bữa cơm rau muống hay một lời chúc Tết từ người lạ. Bà bảo, tôi học từ mấy thầy ở chùa Quán Sứ. Họ nói hạnh phúc không cần đi đâu tìm, nó nằm trong tim mình. Bà Tư, một người chẳng giàu tiền bạc nhưng lại rất giàu sự bình an. Bởi bà biết trân quý từng điều bình dị trong đời sống hàng ngày, như cánh hoa rơi nhẹ trên mặt hồ cũng đủ khiến lòng bà yên vui. Câu chuyện của bà Tư dạy chúng ta rằng, người có phúc là người biết tìm hạnh phúc trong những điều nhỏ bé, bởi đó mới là thứ hạnh phúc bền vững và có thật. Bạn cũng có thể bắt đầu với 2 bài tập đơn giản ngay hôm nay. Một là viết nhật ký biết ơn. Mỗi tối, hãy viết ra 3 điều nhỏ khiến bạn thấy vui trong ngày, như một bữa cơm ngon, một tin nhắn dễ thương hay một cơn gió mát lướt qua má. 2 là thiền quán biết đủ. Dành vài phút tưởng tượng về những điều bạn đang có, một cơ thể khỏe mạnh, một gia đình yêu thương, một mái nhà che mưa nắng, và lặng lẽ gửi đến chúng một lời cảm ơn trong tâm. Sai lầm mà nhiều người thường mắc phải là nghĩ rằng hạnh phúc chỉ đến từ thành công lớn. Họ mãi miết chạy theo những điều phía trước mà không nhận ra những niềm vui giản dị đã ở ngay đây, ngay trong từng khoảnh khắc bình thường. Trong Phật Pháp, biết đủ là chìa khóa giúp ta sống an vui, dù cuộc sống có như thế nào. Người có phúc là người biết trân quý những điều nhỏ bé, để mỗi ngày trong đời trở thành một món quà quý giá, như ánh nắng dịu dàng sau một cơn mưa dài. Hạnh phúc nằm trong những điều nhỏ bé. Nhưng, dù ta có biết trân quý hiện tại, có học cách vui trong điều giản dị, thì cuộc sống đôi khi vẫn quá ồn ào, quá nhiều áp lực. Làm sao để giữ được sự tĩnh lặng bên trong khi dòng đời quá xô bồ? Hãy cùng khám phá bài học tiếp theo. Tĩnh lặng là sức mạnh của người có phúc. Bài học 5. Tĩnh lặng là sức mạnh của người có phúc. Giữa dòng đời xô bồ, khi mọi thứ dường như không ngừng chuyển động, bạn có bao giờ dừng lại để lắng nghe chính mình? Trong guồng quay của công việc, lo toan và những tiếng ồn không dứt, tĩnh lặng dường như là một điều xa xỉ. Nhưng trong Phật Pháp, có một bài học quý giá. Tĩnh lặng là sức mạnh của người có phúc. Người có phúc không phải là người tránh được mọi sóng gió, mà là người biết tìm về sự tĩnh lặng để vững vàng trước mọi thử thách. Trong Phật giáo, tĩnh lặng, hay còn gọi là Samatha, là trạng thái tâm không bị xao động, như mặt hồ phẳng lặng không gợn sóng. Khi tâm tĩnh lặng, ta thấy rõ mọi thứ, từ những cảm xúc sâu kín đến những bài học mà cuộc sống mang đến. Trong Kinh Tương Ưng Bộ, Đức Phật dạy, tâm tĩnh lặng như mặt hồ không gợn sóng, thấy rõ mọi sự thật. Người có phúc là người biết tìm về sự tĩnh lặng, không để những ồn ào bên ngoài làm rối loạn tâm hồn. Tĩnh lặng không chỉ giúp ta hiểu rõ bản thân, mà còn là nguồn sức mạnh để vượt qua khó khăn một cách bình an. Hãy để tôi kể bạn nghe câu chuyện của chị Hạnh, một nhân viên ngân hàng ở Đà Nẵng. Chị làm việc trong môi trường áp lực cao, luôn phải chạy theo chỉ tiêu, xử lý hàng tá giấy tờ mỗi ngày. Cuộc sống của chị như một guồng quay không ngừng. Sáng đi làm,
tối về chăm lo gia đình, chẳng có thời gian cho chính mình. Áp lực khiến chị thường xuyên cáu gắt, mệt mỏi và cảm thấy như mình đang đánh mất niềm vui. Có lần, chị tâm sự, tôi cảm thấy như mình đang chạy mãi mà không biết đi đâu. Rồi một ngày, chị được mời đến tham dự khóa thiền tại chùa Hoàng Pháp ở thành phố Hồ Chí Minh trong dịp nghỉ lễ. Ở đó, vị thầy đã hướng dẫn chị cách thực hành thiền tĩnh lặng. Thầy bảo, khi tâm con rối loạn, hãy trở về với hơi thở, như trở về ngôi nhà của chính mình. Từ đó mỗi sáng, chị dành ra 10 phút ngồi yên dưới một gốc cây trong công viên, chỉ tập trung vào từng nhịp thở. Chị cũng tập tạo ra những khoảng lặng trong ngày, ngắm hoàng hôn bên sông Hàn mà không cầm theo điện thoại. Dần dần, chị nhận ra rằng, khi tâm tĩnh lặng, chị giải quyết công việc bình tĩnh hơn, lắng nghe con cái nhiều hơn, và tìm lại được nụ cười của chính mình. Câu chuyện của chị Hạnh cho chúng ta thấy rằng, người có phúc là người biết tìm sức mạnh trong sự tĩnh lặng để đối diện với cuộc sống bằng một trái tim bình an. Bạn cũng có thể bắt đầu ngay từ hôm nay bằng 2 bài tập đơn giản. Thứ nhất, thiền tĩnh lặng. Dành 5-10 phút mỗi ngày, ngồi yên, tập trung vào hơi thở. Khi tâm trí lang thang, hãy nhẹ nhàng đưa nó trở về với nhịp thở vào, ra. Thứ hai, tạo khoảng lặng. Mỗi ngày, hãy dành 5 phút ngắm một cảnh đẹp như cây xanh, bầu trời hay dòng sông, mà không dùng điện thoại, chỉ để cảm nhận sự tĩnh lặng đang có mặt trong giây phút hiện tại. Nhiều người cho rằng tĩnh lặng là sự lãng phí thời gian hay chỉ dành cho người tu hành. Nhưng trong Phật Pháp, tĩnh lặng là cách để bất kỳ ai cũng có thể tái tạo năng lượng và tìm lại sự cân bằng trong cuộc sống. Bài học rút ra, người có phúc là người biết tìm về sự tĩnh lặng như một tảng đá vững chãi giữa dòng sông để vượt qua mọi thử thách với trái tim an nhiên. Tĩnh lặng là sức mạnh của người có phúc. Nhưng, làm sao để sống một đời tự tại, không bị ràng buộc bởi quá khứ hay tương lai? Hãy cùng khám phá bài học tiếp theo. Sống tự tại, phúc lớn nhất của đời người. Chúng ta vừa cùng nhau đi qua một hành trình khám phá ý nghĩa của người có phúc. Người có phúc không phải là người tránh được mọi đau khổ, mà là người biết buông bỏ oán hận, biết tha thứ để chữa lành, sống trọn vẹn trong hiện tại, tìm niềm vui trong những điều thật giản dị, và giữ tâm tĩnh lặng như mặt hồ không gợn sóng. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, hạnh phúc lớn nhất là tâm an lạc, không bị ràng buộc bởi tham, sân si. Đó chính là phúc lớn nhất của đời người, một cuộc sống tự tại, an nhiên và tràn đầy lòng từ bi. Ở Việt Nam, mỗi dịp lễ Vu Lan, chúng ta thường quây quần bên gia đình, thắp một ngọn nến để bày tỏ lòng biết ơn và tha thứ. Đó là khoảnh khắc nhắc nhở ta rằng, sống an nhiên không phải là chạy trốn khó khăn, mà là chấp nhận và trân quý từng giây phút với những người ta yêu thương. Người có phúc là người biết lan tỏa lòng từ bi, không chỉ cho bản thân, mà còn cho những người xung quanh, như ánh nến lung linh soi sáng đêm đen. Vậy, ngay hôm nay, bạn sẽ làm gì để trở thành một người có phúc? Hãy thử dành 5 phút, thực hành một bài thiền đơn giản mà chúng ta đã từng chia sẻ, thiền từ bi, thiền chánh niệm hay thiền tĩnh lặng. Và đừng giữ cảm nhận ấy cho riêng mình. Hãy chia sẻ xuống phần bình luận. Bạn đã từng vượt qua thử thách nào để tìm thấy phúc trong đời mình? Một câu chuyện nhỏ của bạn có thể là niềm an ủi rất lớn cho một ai đó. Đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và chia sẻ video này, để những bài học ý nghĩa từ Phật Pháp có thể lan tỏa đến thật nhiều người đang cần. Và bạn biết không, hành trình của chúng ta chưa dừng lại ở đây. Trong video tới, tôi sẽ chia sẻ 3 bài thiền đơn giản giúp bạn tìm thấy bình yên chỉ trong 5 phút mỗi ngày. Bạn sẽ không muốn bỏ lỡ đâu. Hãy cùng nhau tiếp tục hành trình sống tự tại và an lạc, để mỗi ngày trôi qua đều là một ngày tràn đầy phúc lành. Sai lầm thường gặp là nhiều người nghĩ sống an nhiên là buông xuôi, từ bỏ mọi nỗ lực. Nhưng trong Phật Pháp, an nhiên là sống với tâm thế chấp nhận, trân quý, và luôn hướng đến lòng từ bi. Phúc lớn nhất là sống tự tại, biết đủ, và lan tỏa lòng từ bi, để mỗi ngày đều trở thành một món quà quý giá.